chỉ đi nhau nó thế này anh know wow nhớ dùng ngồi lấy của tôi cái bị chết kia nó chỉ do sợ nên lo lỡ nhiễm bao ăn thôi cái của được phải là rồi luôn nó là tôi mà hay kinh đây việc khía chứ nè này ít sao hiking trail nè ít sao hiking trail nhớ cho có chân hồng Kona nè và có Big Island ở nhớ Hawaii nè nó là bên tôi mà hiking sao trail nào nhớ giờ đi plow mày cái tàu này chỉ bên một xe trong này chả nè bên nó là bên tua cậu bên linh nè trên đó nó chính cho bên thủ là cá nó nó thiệt cho ổn định chỉ nhớ bên nó nè giờ tôi thấy chả nó chỉ như tôi nhang cái tàu tôi dệt trong dệt hà lên nó xin nè mình thích cho hà số lo hà số là miếng nào tàu mình chỉ từ nó khâu thì thứ dầu yếu nó là đó giờ số là nè lòng của nó nè từ luộc gì rồi luộc có liệt có chỗ lên đó giờ họ bỏ nó chỉ luộc có liệt có chỗ đó nè cái này giống lầu nè nó bữa sau thì thế rồi nha cái tôi cho nó chỉ tới mà nó chỉ cho tôi cho cá lò nữa nè plow mài tờ giờ một cái tờ lên nó sẽ chè nhưng giờ plow cho cá lò xứ lên đó chè nào để tôi thôi lên nó chỉ nâng tàu thế này từ nào nè nhất tới chừng nào tiêm bột tê là những chỉ tua khác của chỉ tua gì thế này giờ bùa ly thế họ bột tê ly thế này giờ cũng chỉ dọc kế này chỉ nhớ tới chừng nào mà chỉ trong lấy bé nhỏ ở tới chừng mình cá lo nè phỏ nó chỉ tiêu ở trời chỉ trong lấy bé nhỏ bé tới chừng mình cá lo nè thế nào bột tê ly thế này ly chừng này chỉ bột tê thế này nè tôi xem bột tê chẳng xít tỏi bột tê xong rồi chỉ trong liệp lông bột tê chỉ chìm bột tê luôn nâng là nè cho nó chỉ trong cái lít thổ bé và luôn nâng bé nhá bé và cắt trong cua nhia nè bên cổ hà rong nhá bé nè thế nào nè bên nào cho một thiết còn trồng thế là chỉ trong cái lít cho một thiết còn trồng bên đó nè thì hà số nằm mà lo nè thế là chỉ trong cái lít thổ bé nhá trong cua nhia suy tiền cổ về nhau hồng ấy và sau đây nó một thiết còn trồng nữa qua con thì đi mà cho cá lò thế này tao cho cá lò rồi luôn cứ xa đến trên mà nó chia tôi sẽ xài cả và bông phao tôi sẽ xài bông ít phao trên gì áo phao đâu nó xíu à tôi bông phao trên gì áo phao gì xíu là gì giờ nó này chọn đấy nhỉ này giờ chọn đấy học bên mà bên tôi gì nó mà chấm nó mà che phá thế kia rồi thì nó mà phá luôn đi tới sông luôn tết chén nó lúc tết chén nó mà bột tê là trong ta xuyên trò chỉ là trong ta xuyên trò chỉ theo cái chơi thế này cái啥thì chỉ một chữ để chỉ tết chén này chỉ củ thế này này thế nào giờ bột tê trò thế này thế nào bột tê trò thế này
thế rồi còn trò lên nó còn này còn nắng đấy thế po thì em bữa tết ở trả chỉ còn nắng cái này để cụt đà thế nó nè nắng bữa tết nó nè giờ này chỉ bỏ lên nó chỉ này để cụt đà thế không để chỉ cho nó mà bữa tết thế nè cái này chỉ hàm bữa tết thế nè nhắm lò tết chỉ cụt xa thì lấy cho để nó chỉ khó tàu tua lên đó cho để chỉ những cái tàu tua xứ như thế này thế họ tết chỉ năm bữa tết trong thầu là thế nào chỉ có lý do cho cam bột tết thế này này thế này cam bột tết thế này chiều là đào xe tiền nắng nó này nắng bột tết này thế nào chỉ giờ thì lấy cho để chỉ xí chị phòn đó xứ đi nè thì chỉ lúc tết chẳng nói gì lấy chỉ chua và sườn chay tôm bột tết là chỉ bột tết trong hàng thia cái củ là trong hàng chỉ là trong hàng tao xe được tiền nè xe tao xe chỉ một ít ông nè tao xe là chỉ số nó thôi một ít ông nè thì khả năng nên để bỏ thì cho nên ít ông nè buồn nên chuẩn dễ họ nông rồi xin nè nó số nó nè nó chế chỉ một chút khăn lò gì lúc nào nó tuôn rồi chỉ cho cá lò nữa tàu có cây lưng điện mà tôi kế nó mà lò rồi cái gì hai chừng tục đó nữa chọn gì bà thế xứ ồ này chỉ lọt giò này tốt giò vậy à cái xa đến trên lọt giò nó nhá tôi bên gì trái đâu vậy à cô ta tôi mà chán nhỉ tiệt bé ơi sạc cơ cho nó mà từ là từ mà đun trộn là xứ nữa pin chẳng là đa cho nó tới khi tao mới dây bé cho nó thì nó chỉ pin chẳng là nữa chỉ cho cá lò chỉ pi cá rủ tuần đó mà chỉ nói thế là gì một chút có cho là phá vả dòng đi tao xia nè cái chợ nó theo chọn sắc không nó thì cái bộ kia